Cross Guild, một trong những tổ chức top 1 server ở hạng mục thập cẩm của thế giới One Piece, được đồng sáng lập bởi 3 anh em cây khế là Mihawk, Crocodile và cụ tổ nghề bịp Buggy. Với tầm nhìn và sứ mệnh to lớn nhưng có phần phản thực tế là truy nã hải quân, bằng cách đặt tiền thưởng lên đầu tổ chức vốn được coi là hiện thân của công lý, Cross Guild đã biến nhiều hải quân thành mục tiêu săn đuổi của cướp biển, thợ săn tiền thưởng, và thậm chí cả mấy ông dân thường cũng muốn thử vận may. Tổ chức đình đám này đang thu hút được nhiều sự chú ý và đang tìm cách mở rộng tầm ảnh hưởng của mình. Vẫn còn nhiều ứng viên tiềm năng có thể gia nhập hàng ngũ của họ và cải thiện sức mạnh cho băng đảng này. Ứng cử viên sáng giá nhất không ai khác ngoài nhân vật chính của chúng ta ngày hôm nay, Don Quixote Doflamingo. Và việc để thanh niên thích màu hường nhưng có giọng cười rặc mùi đờn ông này tham gia tổ chức có lẽ đã được Oda lên kế hoạch từ lâu. Vào luôn phần chính của video để biết lý do tại sao mình cho là như vậy nhé. Khi nhắc đến Doflamingo, người ta sẽ nghĩ ngay đến hình ảnh một kẻ độc ác đáng bị trừng trị. Nhưng ít ai biết hắn lại là một trong những tấm gương xóa đói giảm nghèo đáng được tuyên dương. Bởi ngoài việc nắm trong tay kho bạc của Dressrosa dưới vai trò của một vị vua, tên này còn cố gắng kiếm thêm thu nhập bằng nghề cướp biển. Ngoài ra, còn là mối làm ăn thân tín của các tổ chức thế giới ngầm trong One Piece. Ngạc nhiên hơn nữa, Doflamingo vốn dĩ có gốc gác là một thành viên của hội những người đội nồi cơm điện, hay còn gọi là Tiên Long Nhân, nhưng cuối cùng lại trở thành một con người bình thường sau quyết định có phần mạo hiểm từ người cha tốt bụng của mình. Trải qua cú sốc đầu đời khi bị người dân gõ đầu, Doflamingo thề trả thù, và khi đã có đủ thực lực, thay vì kiếm những người đã hành hạ mình, hắn giận cá chém thớt mò đến Dressrosa để bịp người dân và hạ bệ nhà vua với mục đích cướp lại ngôi vị mà vốn dĩ thuộc về dòng dõi hắn trong quá khứ. Sau nhiều năm ngồi trên ngai vàng, Doflamingo đụng phải tổ trưởng tổ đá đít Luffy và bay màu. Địa chỉ tạm trú của tên này hiện tại là ở lầu 6, từ trên đếm xuống, tọa lạc tại khu biệt thự Impel Down thuộc Đại Hải Trình, một nơi đang được nghi vấn là biệt thự của một dân chơi nào đó từ thế kỷ trống, đã được trưng dụng làm nơi nghỉ dưỡng cho các anh em máu mặt của thế giới hiện tại sau khi rơi vào tình trạng ngập lụt diện rộng vào một thời gian chưa rõ nào đó trong quá khứ. Ngoài gốc gác nhà mặt phố bố làm to của mình, Doflamingo còn thó được một bí mật nào đó rất quan trọng của chính phủ thế giới, thứ mà hắn có thể dùng để hù dọa tống tiền thế lực to lớn này. Vì điều này mà giới buôn dưa lê đồn với nhau rằng đó có thể là clip 5 phút của Imu. Tuy vậy, dựa trên những tiết lộ của hắn, chúng ta có thể đoán bí mật này không phải chỉ để đắp chân lại xem nó là thứ gì đó có thể dùng cho chính bản thân người sở hữu, và thậm chí trở thành kẻ thống trị thế giới nếu kết hợp bí mật này với sự bất tử. Nghe là thấy hóng chảy rãi rồi phải không? Cưỡi ngựa xem hoa một chút về tiểu sử của Doflamingo để thấy, bên cạnh gốc gác to chà bá của mình, võ công thâm hậu cùng những bí mật tên này nắm giữ có thể xem là kim bài miễn tử mà Oda dành cho hắn. Sẽ thật lãng phí nếu Oda phát cơm hộp cho tên này sớm như vậy trong mạch truyện. Hắn phải còn một vai trò nào đó trong saga cuối cùng. Và điều đó lại càng được thể hiện rõ hơn nữa khi trong suốt những sự kiện liên quan đến tên này, Oda vẫn luôn cài cắm những gợi ý về một vị trí tiềm năng dành cho hắn trong tương lai. Đó là gì? Đầu tiên phải nói đến là cuộc đụng độ giữa Doflamingo với cựu đồng nghiệp của hắn là Crocodile ở Marineford. Trong quá trình diễn ra màn combat, Crocodile bị Zozu, một trong những chỉ huy dưới trướng râu trắng, dùng nguyên tảng kim cương siêu to khổng lồ trên cơ thể chọi thẳng vào đầu. Tuy nhiên, hắn được Doflamingo ra tay giúp đỡ và khống chế Zozu. Lúc này Doflamingo nói rằng có lẽ ta và ngươi nên làm anh em cây khế. Nhưng tại thời điểm đó, Crocodile đáp lại hợp tác ư? Bớt ngáo đi tên lông lá rậm rạp kia. Hay ngươi muốn đi theo sách dép cho ta? Doflamingo mỉa mai. Ta tưởng trốn ngục tù đã làm ngươi khôn ra và khiêm tốn hơn, nhưng có vẻ chưa đủ thấm nhỉ. Điều hài hước là chính Doflamingo giờ lại đang nằm trơ mép trong Impel Down, và thậm chí còn trong trạng thái có phần ối rồi ôi hơn cả đối thủ của mình khi không biết với đống dây xích này trên người. Mỗi lần tên này muốn giải quyết chuyện riêng tư, hắn sẽ thực hiện nó kiểu gì nhỉ? Vì vậy, sẽ là một màn trả đũa ngọt ngào của Crocodile khi tên này đột nhập vào khu nghỉ dưỡng tạm thời của Doflamingo và nói ta tưởng nhà tù có thể đã làm ngươi khiêm tốn đi một chút. Vì sao mình tin có khả năng vụ vượt ngục thứ hai sẽ diễn ra? Các bạn còn nhớ anh Bon chứ? Người anh em chí cốt của Luffy, nhân vật đã có công lớn trong màn tẩu thoát ngoạn mục của cả đám trong quá khứ, và hiện tại đang là chúa tể bươi đuê đời thứ hai ở khu nghỉ dưỡng 5.5 của tòa nhà Impel Down này. Sau những hy sinh dành cho main chính, anh Bon cùng đồng bọn xứng đáng được Oda cấp cho một vé để ra khỏi hang vào lúc này hơn bao giờ hết. Cũng phải khẳng định rằng, dường như không thế lực nào trong One Piece nhiều trải nghiệm ăn dầm nằm rề ở Impel Down bằng các thành viên Cross Guild. Chúng ta có Crocodile, Buggy, Dash Bones và các anh em cây khế của Buggy đều từng là khách VIP ở đây. Việc hội bát nháo này rủ nhau ghé lại trốn ăn chơi một thời của mình để ôn lại kỷ niệm, tiện thể mở luôn một đại hội võ lâm để các anh em trong đây tỉ thí võ công là điều nằm trong tầm tay của họ. Và việc Crocodile từng từ chối được giải thoát bởi Miss Golden Week để vào đây luyện công một thời gian có thể cũng chính là để dành cho thời khắc này. Ngoài ra, giữa Crocodile và Doflamingo còn khá nhiều điểm tương đồng. Hành vi cướp đoạt ngai vàng bằng cách bịp thiên hạ là thứ đáng được nhắc đến nhất. Có thể thấy từ cách thức đến kết cục ăn đấm bởi main chính, cả hai đều tương đồng nhau một cách hoàn hảo. Chỉ khác là hướng bay mà Luffy dành cho cả hai là có phần trái ngược nhau. Khi ngài cá sấu phù hợp để cắm đầu xuống đất vì biệt danh có phần thủy hải sản của mình thì lại được cho bay lên trời,
Trong khi hồng hạc Doflamingo vốn là chim nhưng lại được gửi thẳng vào lòng đất, quả là một sự đối lập hài hước phải không nào? Hơn nữa, chúng ta có thể thấy tổ chức phù hợp nhất với Doflamingo lúc này không đâu khác chính là Cross Guild. Vì sao? Bạn nhớ màn treo thưởng sao dành cho God Usopp ở Dressrosa chứ? Vâng, Doflamingo mới chính là nhà sáng chế cũng như chủ sở hữu ban đầu của phong cách treo thưởng có 102 này. Nhưng vì chưa kịp đi đăng ký bản quyền, đã bị Luffy đấm cho bất tỉnh và đang bận đi nghỉ dưỡng. Cross Guild đã nhân cơ hội đạo nhái ý tưởng tuyệt vời đó và giờ nó gần như đã thuộc quyền sở hữu của tổ chức này. Còn một sự trùng hợp đáng chú ý khác mà mình muốn nhắc đến đó là ngay sau khung tranh giữa Crocodile và Doflamingo tại Marineford, ta lại thấy hai thành viên còn lại của Cross Guide là Buggy và Mihawk cũng xuất hiện cùng nhau ở khung tranh tiếp theo. Khi vua Bịp đang bị Mihawk xẻ làm đôi vì dám thò mặt ra làm bia đỡ đạn cho Luffy. Tiện thể nhắc đến tình huống này, đây vẫn được xem là một trong những tình huống gây tranh cãi khá nhiều trong cộng đồng. Khi một nửa cho rằng Buggy đã thể hiện sự ouching với Mihawk bằng haki quan sát và trái ác quỷ bá đạo của mình, trong khi phần còn lại thì cho rằng Mihawk chỉ đang nương tay với main chính và Bịp chính của bộ truyện. Riêng với One Piece Discovery, mình nghĩ đây là một tình huống 50-50. Chúng ta thật sự chưa thể đưa ra đáp án cuối cùng, bởi như đã đề cập trong video phân tích về Buggy mà mình để trong mô tả của video này, chúng ta chưa thể khẳng định ai mới là top, ai mới là gà trong khoảnh khắc trên. Để tránh bị phất cờ việt vị, chúng ta vẫn nên đợi thêm những bằng chứng thuyết phục hơn nữa về sức mạnh của những nhân vật này từ Oda. Quay lại với nội dung của video, còn một khoảnh khắc cuối cùng mà mình muốn đề cập là tại buổi hành quyết của vua hải tặc Roger. Chúng ta có khung tranh với 3 thành viên trung tâm là các CEO hiện tại của Cross Guild. Hai bên cánh không ai khác chính là Doflamingo và Moria, hai cựu thất vũ hải khác. Đây chỉ là ngẫu nhiên hay là một màn sắp đặt đầy ẩn ý từ Oda? Nhiều bạn có thể bảo, chắc Oda muốn hint Buggy làm thất vũ hải. Nhưng nếu để ý kỹ, khung tranh đó lại thiếu nhiều gương mặt quan trọng khác của tổ chức này. Nên theo mình, đây không phải là gợi ý cho sự thăng tiến của Buggy lúc bấy giờ, mà là một gợi ý tinh tế về sự ra đời của Cross Guild, tổ chức đang khuấy đảo thời đại ngày nay. Thử ngẫm mà xem, thế hệ của những Mihawk, Crocodile, Doflamingo chính là cầu nối giữa hai thời đại. Họ từng cùng thời với các huyền thoại như Big Mom và Kaido, nhưng rồi đều ăn đấm từ những thanh niên máu liều nhiều hơn máu não như Luffy và Law. Và khi đã chính thức trở lại một lần nữa với tôn chỉ tao yếu nhưng anh em tao đông, chính họ là những kẻ cần phải bị đánh bại hoàn toàn của thời đại cũ, những nhân vật mà thế hệ mới phải vượt qua để thực sự nắm giữ kỷ nguyên tiếp theo. Bạn nghĩ sao về gợi ý hay ho trên? Comment dưới video cho mọi người cùng vào tham kiến nhé. Cảm ơn các bạn. See ya. Đừng quên bấm nút like và subscribe kênh để có thể theo dõi những video mới của mình dễ dàng hơn.